Nếu như các bạn đã dùng sentiment để vào lệnh theo đám đông thì đây là một cách sai hoàn toàn, và Ignite Sentiment không sinh ra để chỉ cho các bạn buy hay là sell, mà để chỉ cho chúng ta biết rằng ai đang mắc kẹt trong thị trường này. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ làm rõ 3 điều rất là quan trọng. Thứ nhất là vì sao Sentiment trên MT4 và Ignite App lại khác nhau. Thứ hai là cách đọc Ignite Sentiment để giao dịch ngược đám đông mà không bị lùa. Và thứ ba là cách kết hợp Sentiment với công cụ của Ignite để đưa ra quyết định thực chiến. Nếu như anh em muốn giao dịch dựa trên dữ liệu thật chứ không phải cảm xúc số đông thì video này chính là dành cho các bạn. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Vậy thì bản chất của Ignite Sentiment khác gì với MT4? Sentiment trên MT4 vì sao dễ sai? Vì đa phần Sentiment anh em thấy trên MT4 không phải là dữ liệu gốc, và nó thường đến từ plugin bên thứ ba, indicator cài thêm hoặc là chỉ quét trong một server nhỏ. Vấn đề là nằm ở chỗ mẫu số quá nhỏ, dữ liệu bị trễ và độ nhiễu rất là cao. Nói thẳng ra thì bạn đã nhìn tâm lý của một nhóm nhỏ nhưng lại tự đó là tâm lý của toàn thị trường lớn. Ignite Sentiment trên app và web terminal là một dữ liệu native, nghĩa là nó sẽ được tổng hợp trực tiếp từ sổ lệnh thật order book và lấy dữ liệu từ hàng triệu trader trong hệ sinh thái Ignite toàn cầu, và khối lượng giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ USD trên mỗi tháng, cập nhật real time từng giây. Nói đơn giản hơn thì Ignite Sentiment phản ánh máu thật của thị trường retail, không phải dự đoán, không phải suy đoán mà là dữ liệu hành vi thực tế. Và đó là lý do vì sao Ignite Sentiment khi mình nhắc đến thì chúng ta sẽ đang nói về Big Data chứ không phải là chỉ báo. Vậy thì đọc Ignite Sentiment sao cho đúng cách? Sai lầm phổ biến mà 90% trader mắc phải là thấy thanh sentiment xanh thì sẽ buy nhiều vào, lao vài ba theo thị trường. Đây là một sai lầm rất là nguy hiểm. Và anh em cần nhớ một sự thật phũ phàng là retail trader thường sai ở các vùng cực trị và tư duy đúng là giao dịch ngược đám đông. Ignite Sentiment không dùng để vào lệnh trực tiếp mà nó dùng để đọc cảm xúc của thị trường. Khi mà lớn hơn 80% buy thì thị trường đang hưng phấn cực độ, thường xuất hiện ở các vùng kháng cự. Cá mập cần thanh khoản để xả hàng, và đây chính là vùng canh sell, không phải là vùng canh buy. Và ngược lại, khi mà lớn hơn 80% sell thì đám đông đang hoảng loạn và giá thường đang test vùng hỗ trợ. Cá lớn bắt đầu gom hàng, đây là vùng canh buy, không phải là vùng sell tiếp. Ignite Sentiment cho bạn biết đám đông đang mắc kẹt ở đâu, và đó chính là cơ hội cho chúng ta. Tiếp theo là phần kết hợp của Ignite Sentiment và Serena, vũ khí thực chiến. Đây là phần mình đánh giá là quan trọng nhất trong toàn bộ video này và cũng là phần mà anh em có thể áp dụng ngay lập tức. Sentiment chỉ thực sự mạnh khi đặt đúng bối cảnh thị trường, và bối cảnh đó Ignite đã chuẩn bị sẵn cho anh em thông qua Serena. Bước 1 là chúng ta sử dụng Serena của Ignite lọc đúng điểm nóng. Thay vì ngồi nhìn hàng chục cặp tiền và chờ tín hiệu mơ hồ thì hãy để Serena của Ignite làm việc thay mình. Khi mà mở Serena, anh em tập trung vào 3 tiêu chí cốt lõi. Đầu tiên là biến động mạnh, giá đang di chuyển nhanh, thị trường có dòng tiền thật và tránh những cặp sideways thanh khoản thấp. Thứ hai là volume giao dịch cao, có sự tham gia của đám đông. Sự timing lúc này có ý nghĩa để phân tích tâm lý. Và thứ ba là giá đang tiến vào vùng nhạy cảm, gần hỗ trợ hay là kháng cự, gần vùng đỉnh đáy ngắn hạn, hoặc là vừa có một pha breakout mạnh. Đây chính là những thời điểm mà trader retail dễ mắc sai lầm nhất, và cũng là chính lúc Ignite Sentiment phát huy sức mạnh tối đa. Bước thứ hai là check Ignite Sentiment, đọc xem ai đang mắc kẹt, và sau khi đã lọc được cặp phù hợp bằng Serena, việc tiếp theo chúng ta cần làm là check Ignite Sentiment của cặp đó. Lúc này chúng ta sẽ xem đám đông đang đứng về phe nào. Kịch bản 1 là giá tăng và statement buy lớn hơn 85%. Đây là kịch bản xuất hiện rất là thường xuyên, giá tăng nhanh đến xanh liên tục, tin tức hỗ trợ, và Ignite Sentiment cho thấy lớn hơn 80% trader đang buy. Nghe thì có vẻ tích cực, nhưng với trader có kinh nghiệm thì đây chính là một tín hiệu cảnh báo. Đám đông đang đuổi giá và FOMO bắt đầu xuất hiện. Cá lớn đủ thanh khoản để bán ra, và trong bối cảnh này thì chúng ta không đuổi buy mà chúng ta sẽ canh sell lướt sóng ở khung nhỏ, hoặc là kiên nhẫn chờ tín hiệu đảo chiều rõ ràng hơn. Kịch bản thứ hai là giá giảm mạnh và sentiment sell áp đảo. Ngược lại, khi mà giá giảm sâu, nến đỏ liên tiếp, tâm lý thị trường đang hoảng loạn, thì Ignite Sentiment cho thấy phần lớn trader đang sell. Đây là thời điểm anh em cần bình tĩnh nhất. Đám đông đang bán ra trong một cách sợ hãi và nhiều đoạn sell mở rất là muộn. Thị trường thì chuẩn bị cho một pha hồi kỹ thuật, thậm chí là đảo chiều ngắn hạn. Lúc này thì không sell đuổi và bắt đầu tìm tín hiệu buy ngược xu hướng ngắn hạn.
quản lý rủi ro chặt chẽ, vào lệnh theo từng phần. Và một điểm mình đánh giá rất là tiện của Xnet là anh em không cần phải mở điện thoại. Xnet Sentiment được hiển thị ngay trên web terminal, giúp chúng ta phân tích đa khung, so sánh trực tiếp giá, volume, sentiment và ra quyết định nhanh chóng và liền mạch nhất. Và cuối cùng, trước khi kết thúc video thì mình sẽ nhấn mạnh là một điều rất là quan trọng. Xnet Sentiment không phải là tín hiệu vào lệnh, mà nó là công cụ đọc tâm lý thị trường. Vậy nên nếu như dùng sai thì sẽ rất là nguy hiểm, còn nếu như chúng ta dùng đúng thì sẽ có lợi thế mà 90% trader khác không có. Nếu như video này giúp anh em nhìn rõ hơn về thị trường, giao dịch tỉnh táo hơn thì đừng quên nhấn like, subscribe kênh Xtrading. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.